Vào mùa thu năm đó, 5 đứa trẻ ở làng Quý Hoa, một ngôi làng nhỏ nằm gần khu vực rừng Giao Long, đã biến mất trong một chuyến đi dã ngoại với trường. Làng Quý Hoa nằm ở tỉnh Giang Tây, nổi tiếng với phong cảnh núi non hùng vĩ và những cánh rừng rậm rạp. Đây là vùng đất mà người dân vẫn kể nhau nghe những câu chuyện về sự huyền bí của khu rừng Giao Long, nơi nhiều người tin rằng có những hiện tượng kỳ lạ không thể lý giải. 5 đứa trẻ gồm Lý Tuấn, một cậu bé nhanh nhẹn và tinh nghịch; Trương Hương, cô bé thông minh và rất hay hỏi những câu khó trả lời; Vương Hải, người trầm tính và có tài vẽ; Dương Lan, cô gái dịu dàng và hay mơ mộng; và cuối cùng là Lưu Quân, cậu bé ít nói nhưng có khả năng nhớ rất lâu. Tất cả đều là bạn thân từ bé và sống gần nhau. Tình bạn của họ gắn kết đến mức không thể tách rời. Một buổi sáng mùa thu, lớp học của họ được đưa vào khu rừng Giao Long để tham quan và hái nấm. Cô giáo Lệ, một giáo viên trẻ mới vào nghề, đã đi cùng các em trong chuyến dã ngoại này. Cô giáo Lệ tuy còn non kinh nghiệm nhưng rất yêu thương học trò và luôn cố gắng bảo vệ các em trong mọi tình huống. Tuy nhiên, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Sau khi cả lớp đi bộ vào sâu trong rừng, khi đã đến thời gian nghỉ ngơi, cô giáo Lệ phát hiện ra 5 đứa trẻ đã không còn ở đâu cả. Cô tìm kiếm trong hoảng loạn nhưng không thấy dấu vết nào. Ban đầu, cô nghĩ chúng có thể chỉ tách nhóm chơi đùa, nhưng sau đó nhận ra mọi thứ trở nên quá nghiêm trọng. Trong lòng cô dâng lên một nỗi lo sợ, nhưng vì quá mới mẻ với công việc, cô không dám báo ngay cho phụ huynh. Cô quyết định cho những học sinh khác trở về trước, còn bản thân mình ở lại tiếp tục tìm kiếm. Càng tìm, cô càng cảm thấy bất an. Đến khi mặt trời lặn và bóng tối bao trùm, cô nhận ra mình không thể tiếp tục tìm kiếm một mình nữa. Mãi cho đến khi bóng đêm hoàn toàn buông xuống, cô mới quyết định gọi điện cho phụ huynh và báo cảnh sát. Ngay khi nhận được thông tin, cảnh sát khu vực Lâm Giang, một khu vực nổi tiếng với những đồi núi và cánh rừng rậm, đã triển khai lực lượng truy tìm ngay trong đêm. Hàng nghìn cảnh sát, tình nguyện viên và dân làng đã vây quanh khu rừng, nhưng họ không thể tìm thấy một dấu vết nào của 5 đứa trẻ. Các cuộc tìm kiếm kéo dài đến tận sáng hôm sau, nhưng không có kết quả. Một số nhân chứng cho rằng những đứa trẻ có thể đã rời khỏi khu rừng mà không ai biết, nhưng vẫn không có bằng chứng nào xác nhận. Ngày hôm sau, cảnh sát phong tỏa toàn bộ khu vực và bắt đầu thẩm vấn người dân xung quanh rừng Giao Long. Những cuộc trò chuyện giữa cảnh sát và dân làng nhanh chóng hé lộ một số tình tiết kỳ lạ. Cuộc trò chuyện 1. Cảnh sát, anh có thấy gì lạ trong đêm qua không? Những đứa trẻ có đi qua nhà anh không? Ông Lý, người dân trong làng, tôi không thấy gì lạ. Rừng Giao Long từ xưa đã có tiếng là kỳ lạ. Nhưng mà 5 đứa trẻ này, chúng tôi có nghe chuyện về chúng. Lạ thật, vì chúng chơi thân nhau từ bé, không hiểu sao lại đi vào đó mà không có ai nhận ra. Cuộc trò chuyện 2. Cảnh sát, cô có thấy những đứa trẻ trong rừng hôm qua không? Bà Trương, người dân khác, chúng tôi chỉ thấy nhóm học sinh đi vào, nhưng không ai ra ngoài. Có một điều kỳ lạ là trước khi đi, chúng hay chơi đùa rất vui vẻ, không ai có vẻ lo lắng gì. Cuộc trò chuyện 3. Cảnh sát, anh có nghe thấy tiếng gì khác thường vào đêm qua không? Anh Dương, một người sống gần khu rừng, tôi nghe có tiếng động lúc khuya, nhưng không chắc đó là gì. Cũng có thể chỉ là gió thôi, rừng này gió lớn lắm. Từ những cuộc trò chuyện này, cảnh sát nhận thấy rằng 5 đứa trẻ đều sống gần nhau và có mối quan hệ rất thân thiết. Tuy nhiên, không ai trong làng thấy điều gì bất thường trong hành vi của chúng trước khi ra ngoài rừng. Vài ngày sau khi vụ mất tích của 5 đứa trẻ gây chấn động, đồn cảnh sát nhận được một cuộc gọi nặc danh, làm dấy lên hy vọng về một manh mối mới. Giọng nói trong điện thoại lạnh lùng, không một chút cảm xúc, yêu cầu một khoản tiền chuộc khổng lồ 500,000 nhân dân tệ để đổi lấy thông tin về nơi các em đang bị giam giữ. Tuy nhiên, người gọi lại không nói rõ là những đứa trẻ còn sống hay không. Chỉ cần đưa đủ tiền, các cậu sẽ biết chúng ở đâu, giọng nói khẳng định, rồi cúp máy. Cảnh sát lập tức lên kế hoạch giăng bẫy. Họ xác định được một địa điểm hẹn tại ngoại ô thành phố, gần một khu công nghiệp bỏ hoang. Đêm đến, các đội đặc nhiệm mặc trang phục kín đáo, bao vây khu vực này, hy vọng sẽ bắt được kẻ tống tiền. Thời gian trôi qua từng phút, nhưng khi đêm dần khuya, không có ai xuất hiện tại điểm hẹn. Đối mặt với thất bại này, cảnh sát tiếp tục cuộc điều tra. Sau khi phân tích kỹ lưỡng cuộc gọi, họ phát hiện rằng số điện thoại nặc danh không phải đến từ khu vực gần đó, mà từ một vùng đất rất xa, cách Quý Hoa hơn 1.000 km, một vùng đất hẻo lánh có tên Tây Lĩnh. Đây là một khu vực vùng núi, dân cư thưa thớt và giao thông khó khăn. Liệu kẻ tống tiền có phải là người địa phương hay chỉ là một đối tượng đang lợi dụng sự hoang vu của nơi này? Không để vụ việc chìm vào quên lãng,
cảnh sát quyết định điều động một nhóm điều tra viên từ Sở Cảnh sát thành phố đến Tây Lĩnh. Khu vực này, với những ngọn núi phủ đầy sương mù và những con đường hiểm trở, từ lâu đã được coi là một khu vực đặc biệt, nơi những người dân sống theo những tập tục riêng biệt, ít tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Họ hy vọng rằng việc tìm hiểu sâu hơn về khu vực này có thể mang lại một manh mối nào đó. Nhóm điều tra viên được trang bị đầy đủ thiết bị hiện đại đến Tây Lĩnh vào một buổi sáng đầy sương. Mặc dù đã sử dụng công nghệ tối tân để dò tìm các dấu vết điện thoại, nhưng tất cả đều dẫn đến những ngõ cụt. Các cuộc phỏng vấn với dân làng cũng không mang lại kết quả khả quan. Mọi người ở đây đều tỏ ra e ngại, không dám cung cấp bất kỳ thông tin nào. Một số người thậm chí còn đe dọa sẽ báo cảnh sát nếu họ tiếp tục hỏi. Điều khiến nhóm điều tra viên cảm thấy càng thêm bế tắc là không hề có bất kỳ dấu vết nào cho thấy 5 đứa trẻ từng đặt chân đến vùng Tây Lĩnh. Không có bất kỳ người dân nào nhớ đến họ, không có bức ảnh nào, không có bất kỳ ai nhận ra họ. Cảnh sát đã tìm kiếm cả ngày lẫn đêm, nhưng mọi nỗ lực đều trở nên vô nghĩa. Một tháng sau vụ mất tích, điều tra viên Hàn Lỗi, người đứng đầu cuộc điều tra, đã thông báo chính thức rằng vụ án này không có tiến triển mới. Các gia đình của 5 đứa trẻ, đau lòng và tuyệt vọng, đã quyết định tổ chức biểu tình tại trung tâm các thành phố lớn. Họ căng băng rôn yêu cầu chính quyền tìm kiếm công lý cho con em mình. Các phương tiện truyền thông quốc gia liên tục đưa tin, khiến vụ việc trở thành tâm điểm chú ý của cả đất nước. Dù các nỗ lực của cảnh sát và lực lượng cứu hộ đã đạt đến đỉnh điểm, vẫn không có kết quả nào. Các bức ảnh tìm kiếm được phát tán khắp nơi, nhưng 5 đứa trẻ như thể đã biến mất khỏi thế giới này. Những câu hỏi ngày càng trở nên nặng nề hơn: liệu chúng còn sống, hay đã trở thành một phần của một trò chơi tàn nhẫn nào đó? Và điều quan trọng nhất, tại sao không có bất kỳ dấu vết nào? Câu chuyện về 5 đứa trẻ mất tích vẫn là một bí ẩn chưa được giải đáp. Và khu rừng Giao Long, cùng với những con đường quanh vùng Tây Lĩnh, từ đó đã trở thành biểu tượng của nỗi ám ảnh không thể xóa nhòa trong tâm trí người dân Trung Quốc.